Theo RT, Ukraine đe dọa tấn công sâu hơn vào lãnh thổ Nga. Trong khi đó, Mỹ tiếp tục nhắm mục tiêu vào việc sản xuất UAV của Iran. Ông Biden xác nhận Mỹ cân nhắc gửi xe chiến đấu Bradley đến Ukraine. Nga nói gì khi Ý muốn là trung gian hòa giải trong xung đột với Ukraine? Liên quan đến sức mạnh quân sự của Nga, tàu khu trục được trang bị vũ khí độc đáo của nước này đã đi vào hoạt động. Ở diễn biến khác, Trung Quốc tuyên bố sẵn sàng nối lại đàm phán dầu khí với Philippines. Thêm dấu hiệu cho thấy quan hệ đang ấm lên giữa Syria và UAE. Đại sứ quán Mỹ nối lại việc cấp thị thực tại Cuba lần đầu kể từ năm 2017. Ông Biden sắp đến thăm biên giới Mỹ-Mexico, quan ngại cách xử lý Covid-19 của Trung Quốc. Tất cả sẽ có trong chương trình ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những tin tức nổi bật liên quan đến căng thẳng ở châu Âu cùng nhiều diễn biến mới trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Ông Kirill Budanov, người đứng đầu cơ quan tình báo quốc phòng Ukraine, hôm 3 tháng 1 năm 2023 nói rằng sẽ có những cuộc tấn công mới sâu hơn vào lãnh thổ Nga. Tuy nhiên, ông không phủ nhận cũng không nhận trách nhiệm về cuộc tập kích gần đây vào một cơ sở quân sự làm nhiều lính Nga tử trận. Phát biểu với đài ABC News, Tổng cục trưởng Tổng cục Tình báo Quốc phòng Ukraine, ông Budanov nói thêm rằng ông rất vui vẻ về cuộc tấn công vừa qua. Theo đài RT, vị quan chức dự đoán rằng Nga sắp phải đối mặt với các cuộc tấn công sâu hơn trong lãnh thổ nước này. Tướng Budanov ám chỉ bán đảo Crimea cũng nằm trong số khu vực có thể bị tấn công sắp tới. Ông tuyên bố, bán đảo là một phần của Ukraine, chúng tôi có thể sử dụng bất kỳ loại vũ khí nào trên lãnh thổ của mình. Sau đó, ông bày tỏ lòng cảm ơn đến Mỹ đã hỗ trợ Ukraine. Những tuần gần đây, Moscow đã nhiều lần cáo buộc Kiev thực hiện các cuộc tấn công vào các cơ sở quân sự bên trong lãnh thổ Nga. Một vụ oanh kích đã gây rúng động tại thành phố miền đông Makivka, thuộc khu vực do quân Nga kiểm soát ở Donetsk, đã khiến ít nhất 89 quân nhân Nga thiệt mạng. Nga báo cáo doanh trại bị tấn công bằng 6 pháo bắn từ HIMARS của Mỹ, 2 trong số đó đã bị đánh chặn. Trung tướng Sergei Suvrikov từ Tổng cục Chính quân sự của lực lượng vũ trang Nga nói với báo chí, dù nhiệm vụ điều tra thảm kịch đang tiếp tục, nhưng lý do chính của vụ việc rõ ràng là do đông đảo binh sĩ ở Makivka đã bật điện thoại và đồng loạt sử dụng thiết bị của họ, bất chấp lệnh cấm và bất chấp họ đang ở trong tầm bắn của địch. Trung tướng Nga nói, lực lượng Ukraine đã theo dõi tín hiệu từ điện thoại của hàng trăm binh sĩ và tiến hành pháo kích. Theo đài RT, Ukraine đã nhiều lần sử dụng hệ thống HIMARS và các loại vũ khí khác của phương Tây để nhắm mục tiêu ở khu vực Donbass. Theo chính quyền địa phương, từ tháng 6 đến đầu tháng 12, Ukraine đã tiến hành 185 cuộc tấn công HIMARS vào Donetsk và Lugansk. Kiev đã nhiều lần đề nghị Washington hỗ trợ vũ khí tầm xa. Tuy nhiên cho đến nay, Mỹ vẫn chần chừ đáp ứng yêu cầu này vì lo ngại leo thang căng thẳng. Vào tháng 9, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova đã cảnh báo rằng Mỹ sẽ vượt qua làn ranh đỏ nếu cung cấp cho Ukraine loại vũ khí như vậy. Và điều đó cũng khiến Washington trở thành một bên trực tiếp tham gia xung đột, bà nói thêm. Đài Sky News ngày 5 tháng 1 năm 2023 đưa tin Nhà Trắng đang tìm cách nhắm mục tiêu vào việc sản xuất các máy bay không người lái UAV của Iran thông qua các biện pháp trừng phạt và kiểm soát xuất khẩu. Ngoài ra, các cuộc đàm phán cũng đang diễn ra với các công ty tư nhân tham gia vào quá trình sản xuất. Ukraine và các đồng minh phương Tây cáo buộc Iran cung cấp UAV cho Nga, nhưng Tehran đã bác bỏ cáo buộc này. Vào tháng 11 năm ngoái, khoảng 4,5 triệu người Ukraine bị mất điện sau khi một bầy UAV kamikaze tàn phá cơ sở tầng điện của nước này. Phát biểu về nguồn cung UAV của Iran, phát ngôn viên của Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ Andrew Watson cho biết, chúng tôi đang đánh giá các bước tiếp theo nhằm kiểm soát xuất khẩu để hạn chế quyền tiếp cận của Iran đối với các công nghệ được sử dụng trong UAV. Trước đây, Mỹ đã áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với các công ty và cá nhân bị cáo buộc sản xuất hoặc chuyển giao UAV cho Iran cho Nga, sử dụng trong chiến dịch quân sự ở Ukraine. Cũng liên quan đến xung đột ở Đông Âu, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã nói với các phóng viên rằng chính quyền của ông đang xem xét gửi xe chiến đấu Bradley tới Ukraine. Hãng thông tấn TASS ngày 4 tháng 1 năm 2023 báo cáo. Trước đó, truyền thông Ukraine cho hay chính quyền Mỹ đang thảo luận về việc cung cấp loại khí tài này cho lực lượng vũ trang Kiev. Theo cựu chuyên gia phân tích ngân sách quốc phòng cho Nhà Trắng Mark Kancian, xe chiến đấu Bradley có thể tăng cường khả năng tác chiến của binh sĩ Ukraine
Bởi khác với dòng xe bọc thép M113 được Washington chuyển cho Kiev trước đó, Bradley có hệ thống vũ khí mạnh mẽ hơn nhiều. Theo trang Military Today, Bradley được thiết kế để chở theo 9 lính, trong đó có 3 người phụ trách điều khiển xe. Xe nặng 22,6 tấn, được trang bị một động cơ có công suất 500 mã lực. Xe có thể di chuyển với vận tốc 66 km/h trên địa hình bằng phẳng. Khi lội nước, vận tốc di chuyển của xe đạt 7 km/h. Hãng thông tấn TASS ngày 4 tháng 1 năm 2023 dẫn lời người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết nước này không thể coi Ý là trung gian hòa giải trong cuộc xung đột diễn ra giữa Nga và Ukraine do lập trường thiên vị của Rome đối với Moscow. Trước đó, Thủ tướng Ý Giorgia Meloni ngày 29 tháng 12 năm 2022 khẳng định rằng Roma sẵn sàng đóng vai trò là người đảm bảo cho tiến trình hòa bình ở Ukraine. Bình luận về phát biểu này, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga tuyên bố: "Xét đến lập trường thiên vị của Ý, chúng tôi không thể xem nước này là nhà môi giới trung thực hay người đảm bảo khả thi cho tiến trình hòa bình." Bà Zakharova trả lời câu hỏi của giới truyền thông. Bà chỉ ra rằng, trong số nhiều nhà lãnh đạo, các chính trị gia và nhân vật công chúng lên tiếng về điều trên, chỉ có một số người là có ý muốn thành thật. Chúng tôi thấy lạ khi nghe các đề xuất hòa giải từ các quốc gia có lập trường chống Nga rõ ràng và khả năng hiếu chiến ngay từ khi bắt đầu chiến dịch quân sự ở Ukraine, bà Zakharova cho biết. Theo vị quan chức, Ý cũng nằm trong số các nước công khai ủng hộ Kiev và tích cực cung cấp cho Ukraine nhiều loại vũ khí, trong đó có cả mìn sát thương. Bà cảnh báo việc cung cấp thêm vũ khí cho Ukraine không chỉ kéo dài xung đột mà còn khiến những nước NATO có nguy cơ trực tiếp tham gia vào cuộc khủng hoảng với Nga. Sau đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga kêu gọi những nhà kiến tạo hòa bình giả tạo ở châu Âu ngừng trang bị vũ khí cho Kiev và thay vào đó tập trung làm việc với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky. Theo bà, nhà lãnh đạo đã nhiều lần lên tiếng bác bỏ các lựa chọn giải pháp hòa bình. Liên quan đến sức mạnh quân sự của Nga, Tổng thống Vladimir Putin hôm 4 tháng 1 năm 2023 đã cử một tàu khu trục được trang bị tên lửa hành trình siêu thanh Zircon đến Đại Tây Dương. Lần này, con tàu được trang bị hệ thống tên lửa siêu thanh mới nhất Zircon, không có hệ thống nào tương đương ở các nước khác trên thế giới. Ông Putin thông báo trong cuộc họp với Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu. Bộ trưởng Shoigu cho biết tàu khu trục đô đốc Goskov sẽ thực hiện hành trình dài xuyên Đại Tây Dương, Ấn Độ Dương và Địa Trung Hải. Ông Shoigu nhấn mạnh đây là tàu khu trục đa năng hiện đại, có khả năng tấn công chính xác và mạnh mẽ cả ở trên biển lẫn trên đất liền. Theo Bộ trưởng Quốc phòng Nga, tên lửa siêu thanh Zircon có khả năng vượt qua các hệ thống phòng không, phòng thủ tên lửa tiên tiến hiện đại. Ông cho biết các tên lửa bay với tốc độ gấp 9 lần tốc độ âm thanh và có tầm bắn hơn 1.000 km. Nhiệm vụ chính của chuyến hành trình là chống lại các mối đe dọa đối với Nga và duy trì hòa bình ổn định khu vực cùng các nước thân thiện, Bộ trưởng Shoigu nói. Chuyển sang tình hình các khu vực khác, đài CCTV đưa tin, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình hôm 4 tháng 1 năm 2023 đã hội đàm với Tổng thống Philippines Ferdinand Marcos tại Bắc Kinh. Hai nhà lãnh đạo đã nỗ lực vạch ra một kế hoạch toàn diện cho sự phát triển quan hệ song phương trong tương lai, nhằm mang lại nhiều lợi ích hơn cho quân dân hai nước và thúc đẩy tích cực hơn vào hòa bình và ổn định khu vực. Ông Tập nói rằng Trung Quốc luôn coi Philippines là ưu tiên hàng đầu trong chính sách ngoại giao láng giềng và nhìn nhận mối quan hệ với Philippines từ góc độ chiến lược toàn diện. Ông Tập bày tỏ hy vọng rằng cả hai bên sẽ duy trì liên lạc thường xuyên và chiến lược, đồng thời cam kết trở thành những người hàng xóm tốt giúp đỡ lẫn nhau. Cũng theo đài CCTV, Chủ tịch Trung Quốc tuyên bố nước này sẵn sàng nối lại các cuộc đàm phán về dầu khí và quản lý các vấn đề hàng hải với Philippines. Ông Tập Cận Bình nói với Tổng thống Marcos rằng Trung Quốc sẵn sàng cùng thăm dò tài nguyên dầu khí ở các khu vực không tranh chấp ở Biển Đông, hợp tác với Philippines về năng lượng mặt trời và gió, đồng thời tăng nhập khẩu các sản phẩm thủy sản. Ông Tập cũng hứa hẹn hợp tác sâu rộng, từ hỗ trợ đầu tư đến hỗ trợ phát triển làng mạc và công nghệ nông nghiệp, giáo dục cơ bản, khí tượng, không gian và vaccine. Về phần mình, Tổng thống Marcos cho biết ông mong muốn duy trì liên lạc chặt chẽ với Chủ tịch Tập Cận Bình và tăng cường hợp tác về mọi mặt nhằm mở ra một chương mới trong quan hệ hợp tác chiến lược toàn diện giữa Philippines và Trung Quốc. Ông cho biết Philippines sẵn sàng làm phong phú thêm quan hệ song phương và tăng cường hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp, cơ sở hạ tầng, năng lượng, văn hóa, thương mại, đầu tư, khoa học công nghệ và kinh tế kỹ thuật số. Ông tuyên bố Trung Quốc là đối tác mạnh nhất của đất nước ông, đồng thời nói thêm rằng Philippines tuân thủ chính sách một Trung Quốc. Sau cuộc gặp, hai nguyên thủ quốc gia đã chứng kiến lễ ký kết các văn kiện hợp tác về sáng kiến vành đai và con đường, nông nghiệp và thủy sản, cơ sở hạ tầng, tài chính, hải quan, thương mại điện tử và du lịch. Tổng thống Syria Bashar al-Assad đã tiếp Ngoại trưởng các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE tại Damascus hôm 4 tháng 1 năm 2023. Reuters bình luận, đây là dấu hiệu mới nhất cho thấy mối quan hệ đang ấm lên giữa Syria và UAE. Theo hãng thông tấn nhà nước WAM của UAE, cuộc gặp đề cập đến những diễn biến ở Syria và Trung Đông.
Ngoài ra, các bên còn thảo luận về những diễn biến khu vực và quốc tế, cũng như quan hệ kinh tế. Ngoại trưởng UAE Sheikh Abdullah bin Zayed nhấn mạnh đến sự ủng hộ của nước này đối với một giải pháp chính trị cho xung đột ở Syria. Được biết, đây là chuyến thăm đầu tiên của Ngoại trưởng UAE đến Syria kể từ tháng 11 năm 2021. UAE là quốc gia Ả Rập và là một đồng minh của Mỹ tại khu vực. UAE từng ủng hộ các nhóm dân quân nổi dậy chống chính phủ Syria của Tổng thống Bashar al-Assad. Tuy nhiên, thời gian gần đây, UAE đã đảo chiều chính sách để bình thường hóa quan hệ với quốc gia này. Ngày 4 tháng 1 năm 2023, Đại sứ quán Mỹ tại Cuba đã nối lại đầy đủ các dịch vụ lãnh sự và xét duyệt thị thực nhập cư lần đầu tiên sau nhiều năm đóng cửa. Theo Reuters, đây là nỗ lực nhằm ngăn chặn dòng người di cư bất hợp pháp từ Cuba đến Mỹ. Trước đó vào năm 2017, Đại sứ quán Mỹ tại Havana đã cắt giảm các dịch vụ trên sau khi một số nhân viên mắc một căn bệnh vẫn chưa rõ nguyên nhân, được gọi là hội chứng Havana. Các triệu chứng lần đầu tiên được báo cáo vào năm 2016 khi các quan chức Mỹ cho biết họ buồn nôn và mất trí nhớ. Kể từ đó, người Cuba được yêu cầu đến Guyana để làm thủ tục cấp thị thực, một chuyến đi đầy tốn kém và ngoài khả năng chi trả của hầu hết người dân trên đảo. Vào năm ngoái, Đại sứ quán Mỹ tại Havana đã bắt đầu xử lý thị thực với quy mô hạn chế, sau đó thông báo sẽ mở cửa trở lại vào năm 2023 để đảm bảo người Cuba di cư an toàn, hợp pháp và có trật tự. Ngay sau khi các hoạt động cấp thị thực được nối lại, hàng chục người Cuba đã tập trung từ rất sớm tại một công viên nhỏ gần đại sứ quán, chờ đợi hướng dẫn từ nhân viên đại sứ quán. Năm ngoái, Mỹ đã cấp 20.000 thị thực nhập cư cho người Cuba. Hai nước cũng đã nối lại các cuộc đàm phán về vấn đề di cư nhằm ngăn dòng người muốn vào nước Mỹ một cách bất hợp pháp. Tổng thống Mỹ Joe Biden nói với truyền thông hôm 4 tháng 1 năm 2023 rằng ông đang có kế hoạch cho một chuyến thăm đến biên giới Mỹ-Mexico. Theo Reuters, ông chủ Nhà Trắng đã lên kế hoạch đến Mexico vào ngày 9 tháng này. Trong chuyến thăm, ông sẽ gặp Tổng thống Mexico Andrés Manuel López Obrador và Thủ tướng Canada Justin Trudeau. Di cư là một trong những vấn đề hàng đầu trong chương trình nghị sự của các nhà lãnh đạo. Ngoài ra, Tổng thống Biden còn nói với báo giới rằng ông lo ngại về cách Trung Quốc xử lý đại dịch COVID-19. Sau khi Trung Quốc nới lỏng các biện pháp ứng phó COVID-19 từ ngày 7 tháng 12, nhiều địa phương nước này đang đối mặt với đợt bùng phát dịch nghiêm trọng. Tình trạng này khiến một số quốc gia thận trọng trong việc cho phép hành khách từ Trung Quốc nhập cảnh, trong đó có Mỹ, Anh, Pháp, Nhật Bản và Hàn Quốc. Số khác thông báo tiếp tục theo dõi tình hình như Philippines hoặc không yêu cầu người Trung Quốc phải có kết quả xét nghiệm âm tính như New Zealand. Một quan chức cấp cao của Tổ chức Y tế Thế giới hôm 4 tháng 1 năm 2023 cho biết, dữ liệu COVID-19 của Trung Quốc không đưa ra bức tranh chính xác về tình hình dịch bệnh cũng như phản ánh sai số ca nhập viện và tử vong ở nước này. Theo hãng tin Reuters cho hay, chúng tôi tin rằng những con số hiện tại được công bố từ Trung Quốc phản ánh chưa đầy đủ các tác động thực sự của căn bệnh này đối với số ca nhập viện, số ca trong phòng chăm sóc đặc biệt và nhất là số ca tử vong. Ông Mike Ryan, giám đốc các trường hợp khẩn cấp của WHO, nói với các phóng viên. Bình luận được đưa ra khi WHO chuẩn bị gặp lại các nhà khoa học Trung Quốc vào ngày 5 tháng 1. Đây là một phần trong chuỗi các cuộc họp của tổ chức này với các quốc gia thành viên để đánh giá về tình hình COVID-19 toàn cầu. Trước đó, trong cuộc họp báo, Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus đã nhắc lại sự lo ngại của WHO về đợt bùng phát của các ca nhiễm COVID-19 ở Trung Quốc. Ông còn thúc giục Bắc Kinh cung cấp dữ liệu nhanh chóng và thường xuyên về số ca nhập viện và tử vong. Hiện Trung Quốc chưa lên tiếng về các yêu cầu mới từ WHO. Giới chức Trung Quốc luôn khẳng định nước này luôn minh bạch trong việc phòng chống dịch COVID-19. Cuối tháng trước, đất nước tỷ dân đã thu hẹp định nghĩa phân loại các ca tử vong liên quan đến COVID-19. Theo đó, Trung Quốc chỉ tính những ca liên quan đến viêm phổi hoặc suy hô hấp do COVID-19 và loại trừ các trường hợp có bệnh nền từ trước. Trung Quốc ghi nhận chưa đến 5 trường hợp tử vong mỗi ngày kể từ khi thay đổi định nghĩa. Hình ảnh vệ tinh gần đây cho thấy các khu nghỉ dưỡng trượt tuyết ở Pháp, Thụy Sĩ và Áo có ít tuyết hơn đáng kể so với thời điểm này năm ngoái. Nguyên nhân do nhiệt độ cao kỷ lục trong mùa đông đang quét cao châu Âu vào những ngày đầu năm mới, theo Reuters. Hàng trăm địa điểm đã chứng kiến nhiệt độ kỷ lục trong những ngày qua, từ Thụy Sĩ, Ba Lan đến Hungary, nên thủ đô Budapest ghi nhận nhiệt độ tăng lên 18,9 độ C vào ngày đầu năm của 2023. Cơ quan thời tiết quốc gia Pháp cho rằng nhiệt độ bất thường là do một khối không khí ấm đang di chuyển đến châu Âu từ các vùng cận nhiệt đới. Tuy nhiên, hiện tượng này lại xảy ra trong kỳ du lịch mùa đông, khiến nhiều địa điểm thường thu hút khách du lịch nay lại điều hưu hơn. Các khu nghỉ dưỡng ở phía Bắc Tây Ban Nha đã đóng cửa kể từ nghỉ lễ Giáng sinh do không có tuyết. Trong khi đó, một sự kiện nhảy cầu trượt tuyết ở Zakopane, miền Nam Ba Lan, dự kiến diễn ra vào cuối tuần ngày 7-8 tháng 1 cũng đã bị hủy bỏ. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.